Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sinh. Tình chuyên diệu pháp lương giao đạo ngã môn, như há liêu sinh tư ly cố đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye Olahodi Sanmyo Samputo Sihe. Nam mô Tát Đa Tha Tô Đa Yara Araha De Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom and thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de xiao chi, yan jie ru lai zheng shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good advisors of Mitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát và Thượng Đế Hóa quý sư cô và quý vị thiện tri thức mô Phật. We're continuing with the Earth Store Sutra lecture, giảng kinh Địa Tạng, tiếp tục giảng kinh Địa Tạng. Last time we talked about some delusions that we as human beings are subject to. Tuần trước mình bắt đầu mình nói về những cái hoặc, okay, mà mình chúng sanh mình đã bị. For us, normal people, common people, we suffer from something called coarse delusions. Người thông thường chúng mình á bị có một cái loại hoặc gọi là thô hoặc. Okay. What are those coarse delusions? Những thô hoặc là gì? They're called view delusions, có nghĩa là kiến hoặc. View delusions meaning that we have these views of the world that are incorrect. Kiến hoặc có nghĩa là gì? Có nghĩa những cái kiến thức của mình nhìn ra ngoài, cái nhãn kiến mình nó trật. Okay? What are those wrong views, erroneous views? They're called coarse delusions. They're delusions because they're wrong. Gọi là hoặc là tại vì mình trật. Okay, so what are the coarse delusions? What are the view delusions are we talking about? The 5 kinds of view delusions. Okay, but before I go into them, okay, let me go back to you what the definition of delusion, view delusion is. Có 5 cái loại kiến hoặc. Nhưng để trước khi mình nói chuyện kiến hoặc về rõ ràng hơn thì mình nói đại khái mình định nghĩa biết kiến hoặc là cái gì. Okay, view delusions are basically when you face with something outside, you give rise to
greed and love. Kiến hoặc có nghĩa là gì? Khi mình thấy cái ngoại cảnh bên ngoài đó, bộ nhiên cái lòng, cái tâm nó dấy lên cái lòng tham với lại cái lòng yêu. Okay? For instance, you go home and you look at your daughter and you give rise to this feeling of love that is called view delusion. Chẳng hạn như về nhà thấy con gái mình, con cháu mình, bộ nhiên mình nhìn một cái, bộ nhiên cái tâm mình nó khởi lên cái niệm là thương yêu. Từ đó một cái loại thô hoặc. Anyone not have that problem? Có ai có vấn đề đó không? Come on, raise your hands. Everyone has that problem? Ai cũng bị cái vấn đề hả? See, we are all subject to coarse delusions. Okay, mình bị kẹt cái chỗ này. Okay, so what happens is that if you see things and you don't give rise to greed or love, then you're free from view delusions. Nói cách khác, nếu như mình nhìn cái ngoại cảnh mà mình không bị nổi khởi cái tâm yêu hoặc là cái tâm tham á, thì như vậy mình đã thoát cái thô hoặc. Okay, they come very fast. Cái thô hoặc á, nó tới một cách chớp nhoáng, nhìn một cái là tự nhiên gợi lên cái tâm ngay lập tức. The moment you encounter a state, the moment you look outside, okay, that coarse delusion comes instantaneously. Okay? For example, you see who's a handsome actor nowadays? Young lady, người nào tài tử nào đẹp trai thời buổi này? Cái cô, hả? You don't know? Handsome actor. God, someone you must be willing to die for. No one? Not cooperating. When I was her age, I would die for all those French actors, Alain Delon, and and those all those movie stars. Hồi tôi còn trẻ, tôi mê mấy cái tài tử minh tinh lắm. So thành mình thấy một cái là mình mê, mình thích, cái đó là cái loại kiến hoặc đó. So that the adoration from looking at someone is called coarse delusion. Okay, why is it called delusion? Tại sao gọi là hoặc? Because you don't know better. Tại vì mình không biết. You don't realize that whatever you face with is really not real. Tại vì cái gì mình thấy đó trước mắt mình đó là thiệt sự nó không có cái thật tính của nó. Có nghĩa là sao? Okay. Let's say you see a dog and you have a thought of liking. Okay. What are you liking? Okay. Chẳng ví dụ mình thấy con chó mình thích. Okay. Tại sao mình thích cái gì? You're liking a dog, right? Okay. You realize that the dog you like, okay, is no longer the same dog a minute ago. It has aged. Okay. Quý vị có biết không? Quý vị nhìn con chó mà thích con chó nó, quý vị có biết con chó nó đổi rồi không? Phút trước con chó nó già hơn một phút trước khi lúc trước. Okay. But mentally we still attached to the dog we saw a minute ago. Mà cái tâm mình á, mình vẫn chấp vào cái con chó mình thấy trước. Okay, you don't realize, you conveniently convince yourself that whether the dog changes or ages doesn't matter, you still attached to that image of the dog you have. Cái tâm mình nó chấp vào cái hình tượng của cái con chó mình gặp mình thích đó, mình chấp vào đó. Okay. Mình không biết là con chó nó đổi rồi. You don't realize the dog is no longer the same. Same thing. Look at the person, the one you love. Same thing. It's easier to look at a person like 10 years later. You see the person has changed, and the hair is, now it has some gray and white, and the skin is no longer as taut as before. It's easier to see that. But see, if you put it long enough, you begin to see that your attachment is something, a mental thing. Mình thấy rằng cái mình thích đó là một
cái vọng tưởng của mình thôi. Tâm mình nó thích thôi, nó thích cái gì mình thấy với quá khứ thôi. We are not keeping up with the changes. Mình không thấy được cái sự biến đổi cái mình đang thích. Nó đổi rồi mình không biết. So it's called delusion because what you're liking is really not itself. Hoặc là tại vì cái mình thích đó nó đã đổi rồi mà mình không biết, mình chỉ thích cái cũ, mình không biết là cái mới đó nó không còn giống cái cũ nữa. Mới gọi là cái hoặc. Okay? More importantly, deep down, ultimately, whatever you see is basically empty. Nói cách khác, nói cách sâu về Phật giáo, okay, là cái mình thấy trước mắt mình đó, thiệt sự cái tự tánh nó, thực sự nó là cái không, nó rỗng, nó giả tạo. Whatever you see in front of you is falsely united. Get together, and then when the conditions end, it dissipates. Just like two people getting together, falling in love, they fall out of love and they separate. Okay? That's life. That's the nature of our life, of our existence. Cuộc sống mình như vậy đó. Mình chấp vào cái gì nó tạm bợ. Mình mê muội vào cái mệt vào cái tạm bợ. Sau khi mà mình hết duyên rồi tách ra, okay, thì mình không thấy rằng cái gì nó cũng là tạm thời thôi. Nó không có vĩnh cửu, không có lâu dài được. Alright? Okay, so that's called view delusion. Cái đó gọi là cái thô hoặc. Okay. Because there are 5 major kinds of view delusions. Có 5 cái loại thô hoặc, cái kiến hoặc mà phải biết. You need to know in general 5 kinds. Okay. Có 5 cái loại, 5 cái loại mà tổng quát. First one is view of a body. Thứ nhất là một cái nhìn là có một cái thân. Okay. The body as we have here, okay, is only temporary here. It will disappear eventually. Cái thân mình có đây nó chỉ tạm bợ thôi. Trước sau nó sẽ trở về lại các bụi. And yet we spend our lifetime nurturing the body and pampering it and pleasing it. Okay. Mà cuộc đời mình chuyên môn bỏ cuộc đời mình chiều chuộng cái thân mình, chăm sóc cái thân mình. Okay. Cái thân này thân giả. Okay. We so attached to something that's very, very false. Okay. And we call it ourselves. Mình gọi cái thân mình là mình. Actually the body is not us. Cái thân đó phải của mình đâu. We dwell this body. Mình ở trong cái thân này tạm bợ. Our soul dwells in this body temporarily. And when the body dies, the soul moves on. Cái linh tính của mình, cái linh hồn của mình nó ở cái thân mình tạm thời thôi. Khi thân mình nó chết á, thì linh hồn mình sẽ dời qua cái thân khác. Okay? What we call as self actually is the temporary union of something called soul and a physical body. Cái mình gọi cái ngã, con người mình đó, thiệt ra là cái sự phối hợp giữa cái linh hồn của mình với là cái cơ thể của mình thôi. Alright? So, in Buddhism, we try to tell you that the body you see here is simply a temporary body. That's why it's called a false body. Okay? Trong Phật giáo nói là một cái kiến hoặc á, có nghĩa là thấy được cái thân mình là thiệt sự, thì ra cái thân mình chỉ nó tạm bợ thôi, nó tạm thời thôi. Alright? So, if you are so attached to the body, then you have a form of view delusion. Nếu mình chấp trước với thân mình quá, thì gọi là cái kiến hoặc. Second kind of delusion, view delusion, cái loại kiến hoặc thứ nhì. You see that you believe there are 2 kinds of views out there, non-Buddhist views, where they say permanence or annihilationism, meaning that everything is permanent forever or everything disappears. It never comes back. Okay, those are the prevalent viewpoints in India when the Buddha brought Buddhism to India 3,000 years ago. 3.000 năm trước, trước khi mà Phật đem
đem Phật giáo ra giảng cho truyền bá trên bên Ấn Độ, thì bên đó xưa đó họ có hai cái loại kiến thức như vậy. Họ nghĩ rằng thường có nghĩa là cái gì nó cũng nó hoàn toàn như vậy, hoặc là cái kiến thức thứ nhì, hoặc cái gì gọi là cái hỏi, có nghĩa là cái gì nó sẽ trở thành cát bụi. Okay. In other words, they believe that if you are a dog, you will always be a dog. When the soul changes body, you have to change to the next dog. Or it's the same thing, you're a human, you always become a human. Okay. Chẳng hạn như cái thường như là sao họ nghĩ rằng là một khi mà cái mình đổi thân mà đổi là cái thân loại mình có thân chó bây giờ, thì sau cái thân thứ nhì mình cũng là cái thân chó thôi, không bao giờ đổi hết. Okay. That's permanence, the view of permanence. That is incorrect. Okay. Nothing ever changes. And the opposite of that, the opposite end of that is that the view of annihilationism, meaning that everything disappears. Còn cái ngược lại, cái kiến thức khác nó nghĩ rằng, nhóm khác nó nghĩ rằng là cái gì nó sẽ biến mất hết, thành không quan trọng. Meaning that we have this human body here, eventually it disappears, so it doesn't matter. Okay? It returns to nothing. It returns to emptiness. Okay? We will return to emptiness. Nói cách khác, mình sẽ trở về hư không. It's also false. Cái đó cũng trật nữa. Okay? Those are false views. The third kind of erroneous view is a view of, it's called deviant views, meaning that you believe there's no cause and effect. Cái kiến hoặc thứ ba gọi là tà kiến. Tà kiến có nghĩa là mình tin là không có nhân quả. In Buddhism says that the universal law is the law of cause and effect. Phật giáo nói rõ ràng lắm, cái luật nhân quả là cái luật mà nó áp dụng cho tất cả cái thế giới này. Không ai chạy ra thoát khỏi cái luật nhân quả. No one is beyond the cause and effect law. No one is beyond that, including Buddhists. Ngay Phật cũng ở trong cái luật nhân quả luôn nữa. Okay, and yet the deviant views people, they do not believe there is such a thing as cause and effect. Những người có tà kiến họ nghĩ rằng không có cái luật nhân quả. The law of cause and effect says, very simply says, whatever you plant the seeds for, that's what you're going to get down the road. No two ways about it. Okay. Luật nhân quả là sao? Mình trồng cái nhân gì đó thì sau mình hái cái quả đó, không chạy đâu được hết. You plant the seeds of harming others. Mình trồng cái nhân để hại người ta. In the future, you will be harmed yourself. Nếu mình trồng cái nhân hại người ta thì trong tương lai mình chắc chắn mình sẽ bị hại, không chạy đâu được hết. Okay? So, the deviant views people do not believe in that. They say, it doesn't matter. If I harm you today, I get away with it, nothing wrong with that. I don't have to pay for it down the road. Người ta kiến sao? Tôi nói ngày hôm nay tôi bịp thầy được á. Tôi hại thầy được á. Mà tôi trốn được á. Thì bắt tôi không kịp á. Thì cái đó là không có gì tai hại cho tôi hết. Là tôi có quyền làm. Okay? Alright. Any questions? Ai thắc mắc gì không về cái tà kiến? On the three view delusions so far? That's wrong. All three is wrong. And then number 4, the view of grasping at the views. Cái loại thứ tư là cái loại kiến thủ kiến. Có nghĩa là sao? It means that you mistake what is what you are mistaken about the effects. Cái kiến thủ kiến có nghĩa là mình lầm lạc về cái quả. You mistake whatever is not a cause, an effect for an effect. Nói cách khác,
Nói khác là mình thấy cái đó, mình nghĩ đó là cái quả, thực ra không phải là cái quả. For example, when we cultivate, when you practice meditation, there is a monk who reached fourth dhyana. Chẳng như một thầy tu, họ tu tới họ thiền tới đắc được cái tứ thiền. Họ nghĩ rằng họ đắc được tứ quả là hạng. They thought they attained sagehood. Okay, but they're so far from it. Họ không biết rằng họ còn xa lắm. Okay, so therefore they're mistaken about the cause of the effect of the cultivation. Họ lầm lạc về cái sự kết quả của cái việc tu hành của họ. Họ nghĩ cái pháp đó đưa tới một cái kết quả mà nó lầm về kết quả đó. Okay, common for people who cultivate, những người tu hành ta bị lầm lạc chuyện này nhiều lắm. But not for us. Người thường mình thì chắc không bị cái chuyện này. And finally number five is that you mistake what is not a cause for a cause. Ngược lại, cái thứ năm là mình lầm gọi là cái giới thủ kiến. Có nghĩa rằng là mình tưởng cái đó là cái nhân mà thiệt ra không phải là cái nhân. For example, for these people are high level cultivators. Họ có một tí trình độ. Okay. They open their spiritual eyes. Họ mở mắt ra, họ thấy rằng they see that the dog dies. Họ thấy con chó nó chết, xong nó hồn nó biến, nó thăng được quả tim, làm trời. Thành họ nghĩ rằng họ muốn sau này họ muốn làm trời thì sống như con chó, thì sau là trồng cái nhân làm trời sau này. So what happened is they open their spiritual eye, they see the dog die, and then see the dog be reborn into the heavens. And they say, wow, then now I understand the dharma for being born in the heavens. Never mind about Catholic teaching. The Catholics have it all wrong. Họ nói rằng thấy con chó sinh được quả trời, họ nói bên Công giáo, những bên Công giáo họ trật rồi. Muốn sinh với Chúa Trời không cần phải bố thí. You don't need to practice giving like the Catholics preach. It's useless. All you have to do is live your life like a dog. Okay, mình đâu cần bố thí làm gì. Như bên Công giáo giáo họ khuyến khích là mình phải làm việc từ thiện. Cần làm từ thiện làm cái gì? Mình chỉ sống cuộc đời mình giống như con chó vậy. Meaning that you eat the dog's food, you sleep, and you live just like a dog. Mình sống như cuộc đời như con chó. Eventually, if you live like that, then you plant the cause to be reborn in the heavens. Nếu mình sống cuộc đời như vậy, trồng cái nhân sau mình chết, mình sẽ thăng quả thăng thiên. Tôi thấy rõ ràng, tôi thăng chó thành trời mà. He basically saw a dog, be born in the heavens. That must be it. Okay. They don't realize that the seeds for being born in heaven is not from being a dog, it's from prior lives. Họ không biết rằng cái con chó trước nó trồng cái nhân để nó được sanh quả trời. Khi con chó nó chết, những cái nhân cũ nó chín, nó mới sanh quả trời, chứ đâu phải tại nó sống con chó làm sanh quả trời. They don't realize that living a life like a dog has nothing to do with being born in the heavens. They're mistaken. Okay. All right. Any questions? So those are the course delusions. Yes? All right. And then, if you get rid of your course delusion, một khi mình trừ được những cái thô hoặc của mình có cái phần còn lại, cái phần gọi là mị hoặc. Then you're left with the fine delusion, basically thought delusions. Đó gọi là gì? Có những cái tư tưởng mình nó bị sai lầm. You have erroneous thoughts. Tư tưởng sai lầm là gì? What are thought delusions? Cái tư hoặc là cái gì? Thought delusions are you give rise to discrimination because you don't understand the principles. Tư hoặc là cái tâm nó sanh lên cái sự phân biệt vì mình không hiểu cái nghĩa lý, mình hiểu cái giáo lý. Okay, let's see how that applies to you. Chắc cái này không phải là vấn đề quý vị đâu. For example,
you like pastries, and you dislike the bitter medicine. Is that the case? Yes? Yeah, of course. Of course, right? Everyone, right? Mình thích ăn đồ ăn ngọt, mình thích uống thuốc đắng. Okay. You like praises, you do not like criticism. Bởi vì nghe ta khen thưởng mình thích, còn không thích người ta chê bai mình. Is that the case? Right? So discriminating good and bad, okay, ugly and nice looking, okay, that's called discrimination, okay. Cái tâm phân biệt, mình cứ phân biệt cái này tốt, cái này xấu, okay, cái này giàu, cái này nghèo, okay, that's called thought delusion. Cái đó gọi là tư hoặc. Okay, if you face with a state, mình nhìn ra ngoài, cái tư tưởng mình có sự phân biệt, mình phân biệt hai cái với nhau. You always discriminating when you see something. That's called thought delusion. Anyone not have that problem? Ai không có vấn đề đó không? Can you see something and I say, I not wish it's that you don't look at a crow and wish the crow is white instead of black. Okay. Có bao nhiêu thấy con chim quạ đen mà cứ mình xích xoan nó phải chim con quạ nó màu trắng, nó đẹp hơn không? Tâm phân biệt. Okay. Đó gọi là tư hoặc. That is thought delusion. If you discriminate, you have thought delusions. We are constantly discriminating, aren't we? Okay. Mình luôn luôn phân biệt, phải không? Tâm mình luôn luôn phân biệt, phải không quý vị? Okay, so that's what thought delusions are. In particular, there are 5 kinds of major thought delusion. Nhất có 5 cái loại tư hoặc chính. What are those 5? Would you like to know? Có ai muốn biết không? Okay. Yes. They are greed. The first one is greed. Thứ nhất là tham. Meaning you want more. You're discriminating between more or less. Okay. Tham nghĩa là sao? Mình phân biệt giữa nhiều với là ít. Nhiều là tốt hơn, phải không quá nghe? Nhiều tiền á, nhiều cái tờ 100 đồng á, nó tốt hơn là một tờ 100 đồng. 2 tờ đấy nó tốt hơn một tờ 100 đồng. For example, I'm telling Gu Yin here, she likes $100 bills. Her family like $100 bills. So if she sees $100 bill is not as good as having 2 or 3 or 4. So that's what greed is about. You want more. Okay? Not only her. I like thousands of $100 bills. I prefer 1,000, not 100. But anyway, so tâm mình phân biệt muốn nhiều hơn. Okay? Lòng tham. So greed is one of them. Number 2 is what? Anger. Giận. Thứ nhì là giận. Là một tư hoặc. Tại sao giận là tại sao gọi là tư hoặc? Okay? Greed is because you're offended. Mình giận là tại vì người ta làm mình nổi nóng, tại người ta là không vừa lòng mình không được vừa lòng. So you discriminate between like and dislike. Nói cách khác, mình phân biệt giữa cái thích và không thích, đúng không? Think about it, folks. Quý vị thấy nó dễ sợ không? Dễ sợ. Cuộc đời mình mở mắt ra, mình nhìn một cái, mình thích nhiều hơn này. Look about it, think about it, folks. How scary we are. It is for us. As soon as we open the eyes and see something, we want more of it, right? More of the, okay? We want more of the desirable ones, not the undesirable ones. The combination of greed and anger, right there. Constantly activating our mind. We're torturing ourselves. Cách khác là mình nhìn cái mà đòi hơn, mình cái gì mà tốt mình đòi thêm nữa. Tôi thích mua mấy đồ rẻ, thì gặp đồ rẻ phải mua thêm nữa. Chứ còn không thôi nó tăng giá. For example, you see something on sale supermarket, let's load up before they raise the price again. Okay? That's greed. Okay, yes. Yes, 2 questions here. Yes. Well, in
traditional Western society, England, Germany, France, that being a discriminating person is really part of being a cultured person. It's part of being refined, right? I mean, you can discern the finer things of life. That's right. It's a big thing. And enjoy them, right? A cultured person, you got to be discriminating. Ông nói là trong cái bên Âu Châu, văn hóa Âu Châu, người ta nói là cái tâm phân biệt đó là cái tâm giúp mình thấy được cái sự quý phái của cuộc sống. Nó có cái văn hóa nó như vậy, nó muốn phân biệt là cái hay, cái quý, cái mà hy hữu, hàng đồ ăn ngon, đồ ăn đẹp, đồ ăn quý đó, cái đồ quý. Yeah, that's the nature of our culture. We value that. We don't realize it's a form of delusion. Không biết rằng đó là cái loại hoặc, cái loại tư hoặc. Yes. Quảng Ngân. Yes. Có ý kiến gì không? Okay, so there you have. Greed is one. Hatred is two. Okay. Thứ nhất là tham, thứ nhì là sân, buồn nổi nóng. Okay. Number three, stupidity. Thứ tư là ngu si. Okay. We don't know and yet we insist. We are so confused and yet we say, we know better. Mình không hiểu, mình đang bị cái màn vô minh nó che mắt mà mình cứ tưởng mình biết, mình hiểu. Mình cứ tưởng mình đúng. Right, Pamela? We believe we're right. Okay. Ai cũng nghĩ mình đúng hết. Mình có chánh nghĩa. We on the side of principles, on the right side. In particular, one thing that's very dangerous, cái rất nguy hiểm nhất là cái là mình tưởng mình có chính nghĩa. The most dangerous one is that you think the righteousness. That's the most dangerous. You're so righteous about everything, aren't we? This country, in particular. Okay, it's a form of delusion, form of ignorance. Okay. What is righteous to you is certainly different from a different culture. Let's face it. Okay. Cái gì mình nghĩ đúng trong văn hóa xã hội này, chưa chắc nó đúng trong xã hội khác. Chỉ đúng ở chỗ này thôi. Còn chấp trước cái chuyện đó. Okay. What is righteous to a Chinese person, cái gì mà đúng, có đạo đức với một người Tàu is certainly may not be the same as righteousness as a person in Africa. Cái gì mà có đạo đức ở Tàu chứ chắc nó là gọi là đạo đức ở bên Phi Châu. Very different. Okay, and yet we say that we are right. We are on the right side, whether the Africans are on the wrong side. Okay, nhất định mình nói là phía mình là đúng, còn phía bên Phi Châu là sai. Okay. Tâm phân biệt. We discriminate between right and wrong. Right? That's what we do all the time. Suốt ngày mình chỉ lo đúng với sai thôi. Okay. Nhất là Mexico đó, chỉ lo mình đúng thôi. Especially the nuns. They're so worried of being right. Because they're supposed to be teachers. Họ là làm thầy mà. Họ phải dạy người ta mà. Họ phải đúng chứ, đúng không? This is what makes so funny for me about the carol that I used to have a Chinese teacher here. She teaches Chinese in high school. Trước mình có cái cô giáo mà dạy tiếng Tàu ở đây này. Cô đó dạy trường trung học ở đây. You know, and these teachers, they're so uptight. Mấy cô giáo họ cứng nhắc à. Họ sợ bị sai. They're so afraid they're wrong to be wrong. If they're wrong, how can they teach students? You see, that's a discrimination between right and wrong that keeps them so uptight, makes them so uptight. Sợ sai, thành người cứng nhắc à. Sợ sệt với sợ. Okay? Very poor. Very, very pitiful lifestyle. Sống như vậy thì tôi nghĩ nghèo nàn quá. Quý vị đồng ý không? Okay? Of course we're right. And sometimes we're right, sometimes we're wrong. Lâu mình đúng, lâu mình sai, chuyện thường. Tại sao phải sợ? Okay? What right becomes wrong in time. Cái gì nó đúng trong tương lai nó thành sai. Nó chỉ tạm bợ thôi. Everything is temporary, it's transient. Cái gì nó cũng đổi.
Okay. Number 4. Tư hoặc thứ tư. Doubt. Nghi. Is it for real? These principles here he's been talking to so far, are they for real? That's too weird. Mấy người mới tới nghe lần đầu tiên cái Phật giáo mình, nhất là mấy người ngày tới đầu tiên đó, nghe ủa sao mấy cái giáo lý gì kinh hoàng dữ? Sáng thì nói rằng là khổ, không có được yêu, không được thương. Chiều thì nói là cái thương yêu mấy cái này là toàn là mê hoặc, bị là gọi là bị hoặc hết, thô hoặc với là bị hoặc hết. Cái này đều là sự vô minh của mình hết. Có thiệt có đúng không? Quý vị nghĩ tưởng tượng người ta lần đầu tiên tới mình giảng pháp mình dễ sợ không? It's not like we go easy on the new people. The new people come here and say, oh, Buddhism is very easy. You go A, B, C, D and so on. No, we talk to you all the way back to Z already. Way the end of Buddhism, the high level thing. And you makes you wonder. You say, wait a minute, these guys are they for real? Okay. Does he really love me, or does he only love me because of my body? Người ta thì thường người ta yêu mình nó tại vì thương mình, nó tại vì kia thương mình tại thương cái thân mình thôi. Why? What's so funny about it? Well, text, let me tell you what my problem is. Do they adore me because of my money, or they adore me of my wisdom? Cái khổ tôi như vậy. Mình thành một thầy pháp sư thì mình biết mấy người học trò tới tôi thích tôi, thương tôi tại vì thương tiền của tôi, lại thương cái huệ của tôi. Không biết được. You never know. You know. That's the sad thing about life. People have a little bit of money and they walk around and say, oh my God, I'm not sure that they're going to love me for me or they're going to love me for my money. Prenuptial agreement. Yeah. Cái xã hội này vậy, có tiền một cái, có của cải một cái, là trước khi mà cưới nhau là mình phải ký cái giấy hợp đồng, gọi là trước khi mà để là hợp đồng trước khi mà cưới nhau, cái hợp đồng phải ký hợp đồng trước để mình bảo vệ cái của cải của mình. Đâu có biết được, thấy không? Mình nghi ngờ. So that's doubt. You doubt your loved one. Nghi. Why? What's so funny about it? That's your world, isn't it? Absolutely. You never know, right? Better safe than sorry. Is that what people say? What happened to Mr. What is it, that Beatles guy? McCartney. Can you remember the story of McCartney and the gold digger? Oh, excuse me. That's right. Okay. Quý vị biết cái ông mà bên Bí Tô đó, các bác có biết không? Biết Tô, cái ông ca sĩ nổi tiếng lắm, giàu dễ sợ. Tỷ giá ông là trên 600 triệu. He's worth like $600 million, right? She didn't get that. But what's her name? What's her Mills, right? Something like. Huh? What's? No. No, the other one, the young one, the Paul McCartney and no, after Linda. Mills, right? Something like that. Heather Mills. Okay. 50 million pounds. Yeah, like 40 million pounds. No, 50 million bucks. Yeah, not even. 40 million. Yeah, 40 million bucks. Pounds, something like that. Yeah. Cái bên kia, cái ông Beatle, ông ca sĩ nổi tiếng mà ông làm nhạc hay lắm, nổi tiếng mấy chục năm rồi, ông giàu dễ sợ, ông 600 triệu. Thì ông cưới một cái bà vợ, bồ ông á, ông là 60 mấy tuổi, bồ ông là 32 tuổi. She was like 30, right? When they got married. And what did McCartney said? McCartney is a knight, right? Ông McCartney là một cái được nữ hoàng nước Anh quốc làm chứng. What's a knight in Vietnamese? Huh? What's knight? Let me go to my excuse me. I may go to my dictionary and check my dictionary. Knight. Okay. I keep on running to this word, and my translator is on strike. She's not looking it up for me. Translate. There's no translation. They don't have them in Vietnam. They don't have in Vietnam? Knights?
Now she came up with something else. It's musketeer, not knight. Người lâm pháp tu đó là musketeer chứ không phải musketeer. She gave me a translation musketeer, not knight. Okay, you know, knighthood is in the king. Là bên kia họ làm loại là hoàng tộc kiểu như vậy luôn. So they knighted Paul McCartney. Okay, and the guy's very wealthy. Ông này là ông người đàng hoàng, người rất là tốt. Khi mà ông cưới bồ ông là 32 tuổi, ông 60 mấy tuổi. He's 60s and she was in her 30s, right? And she's a model, bà đẹp gái nữa. Hôm cưới thì chuyện xảy ra. His lawyer said we should sign prenuptial agreement. Hỏi là không phải ký hợp đồng trước khi lập hôn nhân. Ông McCartney, ông ca sĩ nói không được. Tôi là người đàng hoàng, tôi tin vợ tôi. McCartney said I'm a knight and I trust my wife. I think she loves me. I don't need any prenuptial agreement. Thì ông nói vợ tôi thiệt sự bà thương tôi đó. Cổ trẻ mà cô thương tôi lắm. Thành ra tôi tin tưởng cổ, tôi không ký hợp đồng. Guess what? How long did the marriage last? 6 or 7 years. Maybe. Not even 6 or 7 years. Very short, actually. No more. Very short, a few years. Yeah. Vài năm bà kia ly dị, đòi chia đôi gia tài. She asked for half of the fortune, right? She was psycho. She's running around talking about how hard it is. Yeah. So anyway, that's why this day and age you have to be careful. You never know, right? That's called doubt. Bởi vì cái xã hội này bây giờ như vậy, bây giờ mình biết được đâu biết được, phải ký giấy mới tin được. Đâu gọi là cái nghi đó. Okay? That's a form of thought delusion. Doubting someone else, being doubtful is a thought delusion. Okay? In particular, you doubt that the Buddhas and the Bodhisattvas and the Buddhists are up to something, they're trying to cheat you. Nhất là nghĩ rằng là mấy Phật Bồ Tát tới bịp mình, dụ mình. They want to convert us. And then get our money and hang us up high and dry. Okay, that's the thing. Actually, you can't trust these Buddhist guys, especially these monks. Look, he has no hair. How can you trust someone who's that bald? Doubt. Okay. The danger of the doubt is that you doubt because you discriminate between right and wrong, or false and true. Tại sao mình nghi? Tại mình có sự phân biệt giữa cái sự thật với lại cái giả. Nhớ không? Cái tư hoặc là cái mình phân biệt cái thật với giả. Okay? So remember, the doubt delusion, the form. What did I do now? Oh. Excuse me. So anyway, I just put it to sleep. I have some kind of hot key here. Okay. Can you see it back? Is it back on? Okay, it should be up. Okay. So what happened is that the nature of thought delusion is that you discriminate between true and false. Cái tư hoặc này về cái nghi là mình phân biệt giữa cái thật với cái sai. Okay? Who does not discriminate about false or true? Có ai không phân biệt về sự thật với giả không? Kim có phân biệt không Kim? Of course not you, right? You do. Ai không phân biệt? Giơ tay lên tôi coi. Raise your hand. Let me see your hands now. Who does not discriminate between right or wrong? Có mình tụi ba phải như vậy thôi hả? I'm the only one who's that confused. Who does not discriminate between right or wrong? See, that's why you doubt. You doubt because you say you don't know. Truth or false. Okay. In fact, there's no true, there's no false. Thực ra không có thật cũng không có sai nữa.
It's all temporary, it's all relative. Okay? Thiệt ra nó chỉ nó tùy cái tiêu chuẩn mình. It's not absolute. Cái sự thật với sự sai nó không phải tuyệt đối, nó chỉ tạm thời thôi. The true and the false is not absolute. It's only valid in a very short time span. That's it. We attach to it. Okay? All right. Number 5, finally, cuối cùng. Arrogance. Ngạo. Okay. Of course, none of you have that problem. Đương nhiên quý vị không ai bị cái vấn đề này hết, phải không? Okay. What's arrogance? You think you're better. Mình hơn người ta. Đúng không? Arrogance is you think you're better. Meaning you discriminate what? Arrogance mình đang phân biệt cái gì đây? Anyone knows? Đang phân biệt cái gì đây? Quảng Ngân. Mình ngạo là mình phân biệt cái gì? Không, mình ngạo tại mình phân biệt, mình đang phân biệt cái gì? Text, what are we discriminating? When you're arrogant. I think it's a whole big combination of things. First of all, you have a view of yourself, and you have a view of others, and you have a view of qualities, and then you have a judgment about your own qualities. Yeah. Basically, discriminating about there's a self and others. Nói cách khác, mình phân biệt giữa mình với người khác. Mình hơn người ta. In particular, you better than the others. Not just self and others, you better than the others. Okay. Cái ngạo là tại mình nghĩ mình hơn người ta. Okay. Okay. Right? See, we don't have the problem. See, our temple, we don't have the problem. Which is better than the other temples. Chùa này nó không bị cái vấn đề đó. Chùa này hay hơn mấy chỗ khác ở chỗ đó đó. Vì thấy không? Đâu có phân biệt đâu. Mình hơn người ta, mình đâu có thèm phân biệt mấy chuyện đó, mình hay hơn mà. Right? That's natural. So anyway, capitulation. To recapitulate. Find illusions or thought illusion, nói cái khác, nói vắn tắt lại. Cái tư hoặc là cái gì? Tư hoặc là những cái tư tưởng nó sai lầm. So the 5 major kinds of thought delusions: greed, hatred, stupidity, tham sân si, doubt, and arrogance. Nghi với mạn, đa nghi với ngạo mạn. Okay? Any questions? You know, let me tell you something that's very personal for me. Quý vị biết không? Từ con người siêu hình. We came and studied in the Master Chain Hoa together when we were Shamis. Ông với tôi xuất gia tu với Ngài Tiên Hóa cùng một lúc, at the same time, same day, shaved the head the same day. Okay. Thành huynh đệ với nhau là được đồng tu dưới Ngài Tiên Hóa, được học pháp với Ngài Tiên Hóa. And now he has his own place. Thì bây giờ ông có được một cái nhà. He bought a house. His family bought a house for him. Okay, có nhà đầy đủ rồi. He has money. He has nothing to worry about. He's much better off than I am in that sense. Ông bây giờ ông sướng hơn tôi chỗ đó. Tại bây giờ đầy đủ rồi, không cần lo gì hết rồi. Tiền cũng có, nhà cũng có, xe cũng có, đồ ăn cũng có. Ok, không cần lo gì hết. Không phải như tôi đó, là phải lo mỗi ngày. Một cuối tuần phải lái xe tới đây. Ông cuối tuần không cần lái xe đi đâu hết đó. Mình cuối tuần phải lái xe tới để mà giảng pháp quý vị. See, on the weekend I have to worry coming here and preparing for the lecture, and preparing for Earth Store Sutra lecture, preparing to answer your questions, and preparing to try to propagate Mahayana, that kind of thing. Lots of worries. He has none of those worries.
Okay. And I came and paid him a visit. Tôi thăm ông á. I saw him afflicted with greed, hatred, stupidity. Tôi thấy ông tham sân si. Okay, he's by himself. He's perfectly fine by himself. Tu đầy đủ lắm. Tôi nói thiệt quý vị, lúc trước tôi chỉ mong ao ước chừng đó thôi. When I first started in my life, in my current lifestyle as a monk, all I wished for back then, all I yearned for is a small house that I have not have to worry about money. Okay, and I only cultivate. I don't have to worry about you guys. You guys are such Basi local, you know. We don't need to worry about you because we don't need to depend on you to provide support for us to our cultivation. It's too much hassle. Okay, we need to kiss up to you and that kind of thing. Hồi trước á, mình chỉ ao ước mình được ở chỗ nhỏ nhỏ mình sống thôi, mình tu thôi, mình không lo chuyện gì hết á. Mình không cần phải lo Phật tử, tại Phật tử nó phiền phức lắm, Phật tử phải hung hít Phật tử rồi định hót Phật tử nó mới cúng như mình nhá, không cúng rồi sao mình ăn uống đủ, tiền bạc mà ăn uống mà tu hành bây giờ cực, thành mình không thèm, mình nói thôi, không cần, kiếm chỗ nhỏ nhỏ thôi. Mấy thầy mấy cô gọi là tôi xây một cái chòi để tôi tu thôi. Cái lý tưởng như vậy. Hồi trước tôi tin như vậy đó. Ông này thực hiện được cái đó rồi. Now he got it made. Okay, so he cultivated for a few years by himself. Ông tu một mình mấy năm rồi, tôi mới tới tôi thăm. So I went to pay him a visit. I saw him greed, hatred, stupidity. Mấy năm trời rồi tôi tham sân si. What? Greeding for what? Food. Ăn cả ngày à? Okay? Buồn miệng một cái rồi dẹp lại. When he feels like it, he goes, opens the fridge, get something to eat. Afternoon, 2 in the afternoon, get some ice cream. It's so hot today. That's ice cream. What's the hurry, right? Greed for food. Cái thứ nhất, tham đồ ăn. Ở một mình đâu ai dám nói. Tôi tới đó tôi phải ăn theo nữa. When I was there, I convenient also greedy for food as well. Because who am I? I'm a guest, right? You join in. Tôi cùng ăn với ông cho nó vui. Chứ không phải lỗi tôi nha. Đó là mình giữ mình phá giới với sư huynh mình thôi. Không phải lỗi của tôi. So you greedy for food. Sân si. Hatred. We talked about the bad times we had when we were together back then at the outer temple, and he still has not forgiven all those, the people who were mean to him. Ngay mấy năm rồi á, mà những thầy trước mà còn đối với ông không được tử tế, ông còn giận, ông chưa tha thứ nè. Dễ sợ hơn vì mấy năm trời. Does it ring a bell, Pamela? You don't resolve those issues? It's faster after, a decade, 2 or 3, makes no difference. It's still there. Okay? Stupidity, ngu. Là sao? Tưởng mình có pháp mà tu rồi. He thinks he knows how to cultivate. Why do I say that? I paid him a visit for so far now a few times, and over the span of over a year, tới thăm ông hơn 1 năm rồi, thăm vài lần rồi. Sau 1 năm trời tu gắt gao như vậy, he cultivated for over a year, zero progress. Sau 1 năm trời hoàn toàn không tiến bộ hết. Cứ nghĩ mình ngon, gọi là ngu. Cái si nó dễ sợ như vậy. Nghĩ mình biết. Cô Liên à, mình nghĩ mình biết mà. Tôi biết mà. Tôi tu được mà. Tôi đủ hoàn cảnh mà tu mà. Tôi đầy đủ mà. Chắc chắn tôi sẽ thành mà. Sau 1 năm trời không đi tới đâu hết rồi. Cứ ngắt một chỗ, dậm chân một chỗ. After 1 year, zero progress. Stupidity, don't know. You can't recognize, you're so still confused. Cứ biết mình, cứ nghĩ là mình biết tu rồi. Okay, stupidity. How about doubt? Nghi. Okay, I saw that. It broke my heart. Okay, he's my elder brother, Dharma brother. Đây là người sư huynh của tôi. Okay, tôi có cái nguyện nhỏ nhưng mà I have this small vow. And I said, all Master Shenhua disciples. Okay, I will help all of them become Buddhas before I become Buddhas.
Tôi nguyện là những cái người mà xuất gia, đệ tử xuất gia Ngài Tiến Hóa đó, người đệ tử Ngài Tiến Hóa đó, họ tất cả họ thành Phật rồi tôi mới thành Phật. Meaning Ngồi Diên better hurry up hả Ngồi Diên. Có nghĩa là cái bà Quảng Ngân này lập đức mà tu lẹ thành Phật chứ các bạn đừng bắt tôi đợi lâu quá. Okay, and my Dharma brother is also a disciple Master Shen Hoa. Ông đó cũng là đệ tử ông Tiến Hóa nữa. Ông không thành Phật chừng nào tôi mới thành Phật được. Tôi mới đau đớn, cái tâm tôi nó bể, nó rạn trời ơi, ông sư huynh tôi mà sao ông kẹt dễ sợ vậy. It broke my heart because I saw him stuck big time. Okay, so I drop hints. Mình nói xa nó gần. Mình nói là thầy có biết không? Đệ tử của tôi á, tới cái cô kia, cô vào một cái cô sơ thiền, cái xong cô 6 tháng cô nhảy lên tam thiền lập tức, cô giỏi dễ sợ luôn á. Xong rồi năm sau cái cô lên tứ thiền. Không người khác là ta lên 2 năm ta lên vô sắc giới. So I said my students, they're not Buddhists, they're not my disciples. They came to me and they came in first dhyana. Within a few months they reached third dhyana. Within a year they reached fourth dhyana. They're not even disciples. They're not even Buddhists. Doesn't matter. You know? And others have reached even higher realms. I try to drop them in. Why am I saying that? Because I'm trying to say, maybe those guys know something that you don't. Okay? Ý tôi nói là mình nói khéo, nên là không phải nói chê người ta là khen người khác, mình nói là nói cái khéo là người ta tu cái gì đó, tự nhiên ta biết cái gì đó mà như mình không biết, thầy không biết. You know what? Biết không nói gì không? You must be local. You must be crazy. Thầy điên rồi. Thầy tưởng mà tu mà nó dễ, đạt được nó dễ như vậy đó. You think it's that easy to reach fourth dhyana? You think it's so easy to reach the formless realm? No way. How do you know? Làm sao mà thầy chắc như vậy? Làm sao thầy chắc là họ đắc cảnh giới đó rồi? Thầy có chứng minh gì cho tôi biết? What proof do you have? Doubt. Somebody is trying to help you text. You say, no way. You're trying to pull my leg. Người ta giúp mình đó. Tâm người ta muốn giúp mình đó. Mà mình nói, mình nghi ngờ. Mình nói, không có đâu. Cái ông này, ông bịp tôi đó. Dễ sợ không? If you like that, how can you be helped? Nếu tâm mình như vậy, mình nghi người ta như vậy, làm sao người ta giúp mình được? Thấy nghi nó tai hại dễ sợ. See how dangerous doubt is. If I can help you, I can help him as well. Nếu tôi giúp được quý vị, thì người đó tôi cũng giúp được luôn nữa. Đừng có giấu đâu. Not like I say, I teach you, I don't teach the other. I teach you all the same. Ai tôi cũng dạy cho nó. Okay. Đâu có giấu đâu. Cái gì cũng đủ sức theo không được thôi chứ còn đâu phải tôi giấu đâu. Tôi đâu cần giấu đâu. I don't need to hide anything. You can't keep up with me. You can't keep up my teaching. I don't need to hide anything. Okay? It's not easy to keep up with. Okay? So it's no need to doubt that I'm trying to prove anything. I'm trying to recruit you. I'm trying to do anything. Đừng nghĩ rằng tôi đang cố gắng bịp quý vị, cố ý bịp quý vị hoặc là đang dụ quý vị làm này làm nọ. You're not that hot. Quý vị đâu có gì ghê gớm đâu mà tôi phải bịp quý vị làm cái gì, dụ quý vị làm cái gì. Trust me. I've seen much better. Nói thiệt quý vị, tôi gặp nhiều người giỏi quý vị xa lắm. Xa không để được. Những người tôi gặp mà quý vị mà đạt cái cảnh giới người ta đạt không nổi đâu. I've seen the people. I don't see you reaching their state at this lifetime. I don't see it. Why do I bother wasting my time with Basi local like yourself? Okay? There's no need to doubt me. Không cần phải nghi làm gì hết. Okay? Nghi làm gì?
Tôi đã thấy những người đã giỏi hơn quý vị xa không thể tưởng được. Biết quý vị làm cái gì? I don't need to teach you. I don't need to prove anything with you. You need to prove to me that I should help you. Quý vị phải chứng minh cho, quý vị phải cần thuyết phục cho tôi là giúp quý vị. Chứ phải quý vị là phải nghĩ là tôi phải cần thuyết phục quý vị để làm gì đâu. Quý vị là người phải thuyết phục là tôi phải cần giúp quý vị nè. Nhưng mà không phải chuyện, không phải điên đảo như vậy đâu. It's not the other way around. You need to convince me that you deserve the help, not the other way around. That I need to help you. I remember last year, the 2 years ago. Nhớ 2 năm trước, tôi đi San Jose dạy thiền. I went to San Jose. I used to drive every Sunday to San Jose to teach Chan, to teach meditation. And they heard of me. Họ nghe tiếng tôi. So they came, and one day one man came. Người kia có một người ông cái đó. He's in his 60s. Okay, he came, sat right in front of me, ngồi ngay trước mặt tôi. Okay, remember in San Jose we very poor. We teach Chan out in the open. Hồi đó dạy thiền khổ sở lắm, dạy ngoài trời á, không có chỗ dạy nữa. Quý vị biết không? Tuần nào 10 mấy người tới. Every week, 10 people showed up to learn Chan from us. Sitting outside. So it rained, we could not teach. Nếu trời mưa là không có chỗ, là phải bỏ đi về. Okay, so we suffer. We sit under the sun, ngồi dưới nắng. Okay, in the wind, ngồi dưới gió, vẫn có người tới học thiền như thường. They came and learned meditation from us. Okay, so this man here showed up and sat right in front of me, ngồi ngay trước, ông nó ngồi ngay trước mà 60 mấy tuổi. When he listened to the instruction after a while, and he said, I heard you can heal people. Nghe nói thầy chữa bệnh được. No such a thing. I only teach meditation. I don't heal people. Tôi nói là không có đâu. Tôi là dạy thiền rồi, chứ còn chữa bệnh là tôi không chữa. Tôi nói chuyện đó phải chuyện của tôi phải chữa người ta. Okay. And he said, but you must just help save me. Ông mới nói là thầy nhất định phải giúp cho tôi. Tại vì tôi bệnh nặng, thầy phải chữa cho tôi. Okay. I said, how much money do you have? Tôi nói, bác có bao nhiêu tiền? Tôi có nhiều lắm. He said, I have a lot of money. He said, how much? Tôi hỏi, bác có bao nhiêu tiền? Okay. Ông nói vậy, thầy cần bao nhiêu? He said, how much do you need? Okay. Bắt đầu mặc cả. So he began to bargain with me. Okay. And I said, no, I don't heal. I teach Chan. Tôi nói nó đùa với bác chơi vậy, là tôi không có chữa bệnh, tôi chỉ dạy thiền thôi, dạy thiền chơi vui chơi thôi, chứ còn tôi không biết chữa bệnh. But you must save me because that's what you do, right? Ông nói là mấy người thầy tu như vậy phải chữa bệnh cho chúng tôi, tại sao mà thầy nói thầy cũng chữa bệnh? So I basically said, no, you're wrong. Okay, I do not heal. Okay, you don't have enough money to make me heal you. Nói cho ông biết, nói cho bác biết rằng tôi là dạy thiền, tôi dạy đại thừa, chứ tôi không có chữa bệnh. Bác không đủ tiền để tôi chữa bệnh cho bác đâu. Okay. You need to convince me that I need to help you, not the other way around. Okay? Okay. Anyway, so thought delusions. Any questions on thought delusions? Okay. So that's doubt, and then finally arrogance. Cái cuối cùng, ví dụ cái ông thầy của tôi, ông sư huynh của tôi đó là cái ngạo. Okay. Arrogance. Okay. He looked at me and he said, I have a house, I have everything, you got nothing. Ông nhìn ông sư huynh nói là, ông nhìn tôi nói, tôi có nhà, tôi có cửa. Thầy bây giờ thầy không có chỗ thầy ở nữa, thầy không có chiếc xe nữa, thầy không có gì hết đó.
Thứ mà thầy, không phải thầy mở miệng thầy nói với tôi rằng là lúc nào mà thầy bị đuổi ra hết chỗ ở rồi, thầy tới xin ở với tôi mà. Okay? He says, you have nothing. You have no house. You have no temple. You have no car. Okay? You even ask me for a room just in case you have no place to stay. Okay? So, I'm better than you. My success is bigger than yours. You have nothing. You fail. Nên ông nói rằng ông trong tu hành của ông thành công hơn tôi. Now, arrogance. Okay? If cultivation success is measured in terms of temples, in terms of all the things there, then it's not Mahayana. Nếu như mà tu mà chỉ qua cái sự thành công trong việc tu hành bằng cách cái nhà, cái chùa, thì tôi nghĩ cái đó không phải là cái thành công. Cái đó là cái hoặc. It's called delusion. It's called thought delusion. Yes. And life, Christian knows it. Yeah. Most people do things exactly that way. Really? Wow, that's news to me. Yeah. It's called delusion for that reason. Mình bị cái sự thiếu sáng suốt mà mình không biết. We're confused. We don't even know that we're confused. Okay. You see, if they're trying to help you clear my head, and they're confused about these things, they cannot help you clear my head. Me clear my head. You get it? They're confused. How can they help me? They're confused about greed, hatred, and stupidity. They're confused about doubt. They're confused about arrogance. Right? Name someone who's not like that. Okay? If they are so confused in their thoughts already, how can they help me clean my thoughts? It's impossible. Cái người tâm lý học, bác sĩ tâm lý, okay, họ bị những cái tư hoặc này, họ bị tham, họ bị sân, họ bị si, họ bị mạn, họ bị nghi, okay? Thì làm sao cái tâm tư tưởng họ nó bị tối tăm như vậy, làm sao họ có thể giúp cái óc mình nó sáng được? Bởi vậy những người tâm lý học đó, đối với tôi là không biết gì hết. You're wasting your time. They help put a band-aid, give you relief, but in terms of solving the problem, they can't help you. They help you soothe the pain and suffering, but they cannot solve anything. But that's their job. Okay? You expect them to help solve your problem, you're barking up the wrong tree. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? No problem, right? Isn't that depressing enough? Cái vị thấy không? Nó phiền phức như vậy. First of all, you have view delusion. Thứ nhất là có cái kiến hoặc. Okay. You see something and you give rise to greed and love. Thấy một cái là mình thích với mê, gọi là kiến hoặc. Okay. Mê xe hơi cho nó đẹp. Okay. For example, I don't care what you say, I like Ferraris. Okay. Tôi không cần cái việc nói gì. Tôi chiếc xe mấy miếng xe đua người bên Ý đời. Okay. You know, especially like the Porsche, they're coming out with the 918 Super Spider. Okay. The 70 miles per hour. I mean, per gallon. Man, this is even a green sports car. How about that? A green Porsche. Yeah, it's gorgeous, isn't it? This is like the Batmobile or something. Gorgeous. I don't care. I mean, that's the only exception for me. Okay. I don't care for cars except for that. Tôi nói cái chủ yếu tôi nhìn chiếc xe, mấy cái xe hơi, xe đua mà người Đức nó làm đó. Tôi thích thèm xe, tôi lái xe thường tôi xe xòa, chứ còn trừ một chiếc xe Đức mà xe đua Đức, xe Porsche nó sắp ra rồi, một ga lông nó chạy được 78 mile luôn.
Tao đẹp không là thế được. What is that called? View delusion. Đó là kiến hoặc. Right? Anyone not like cars? Có ai không thích xe không? Chứ cô Hằng Lượng có thích xe không cô? I'm asking the venerable Hấn Liang back there. Do you like your Toyota van? Cô có cưng cái chiếc xe Toyota, cái xe van Toyota cô không? See? Okay. You don't like your Acura SUV, don't you? Her Acura SUV. Hey Janice, my dear. Are you attached to your Acura SUV? Not really? Not anymore. You used to be. Cô lúc trước là mê chiếc xe SUV của cô. Yeah, you sit in the chair you like. It's all right. Yeah. It hurts. Yeah. Okay. You should see text the first month. He's like had 3 cushions back here, 2 down there, and he goes and he moves and moves. If he finishes, he still does it. But now he's more. I mean, now he does it without any cushions, which is small improvement. Just 1. Used to be 4, right? 3, 2 right behind you, and 2 more on the side. Just in case you lean this side. Okay. So anyway, so view delusions. Okay. Thought delusion xong rồi mình vừa kiến hoặc chưa đủ, còn bị tư hoặc nữa. All these private thoughts, những cái tư tưởng mình tưởng là không ai biết á, mình không ngờ những tư tưởng nó mê muội như vậy, đâu tưởng nó có gì tai hại, đâu ai biết đâu. You think that all these private thoughts, private confused thoughts have no harm, right? Because no one knows about them. Wrong. Okay? Depressing, isn't it? That you thought you better than anyone else, and you'd be the last person to admit it. Cứ nghĩ mình giỏi hơn người ta, mình không bao giờ mình dám thổ lộ ai biết hết á. Mình vừa đòi tôi dở lắm, tôi tầm thường, cái sợ tôi không có ấy đâu, tôi không có đâu. Thiệt ra tâm nghĩ mình hơn người ta không. Okay, you think you're better. Let's face it. Okay? As called thought delusion. Okay. Muốn nghe tiếp cái loại thứ 3, there's a third kind, even worse. Cái loại thứ 3 này còn tệ hơn nữa. The third kind is much worse. Remember, the coarse and fine delusions are still can be classified into 5 major categories. Cái thô hoặc á, gọi là kiến hoặc á, và tư hoặc á, nó còn được phân ra bằng 5 cái loại chính. Thô hoặc nó có 5 loại, cái mịn hoặc có 5 loại. Whereas delusions like dust and sand, ngược lại cái trần sa hoặc á, okay, nó nhiều đến độ không thể nào phân biệt ra được nữa, từng cái loại lớn này, so many of them that you cannot be classified into any major, a limited number of major. It's infinite classes of delusions. Nó nhiều đến độ mà không thể nào phân chia nó ra bằng một số nhỏ. Cái số phân chia nó ra nó quá lớn này, nó quá nhiều này. Isn't that depressing, Pamela? Not bad enough to hear about our view delusions, to hear about thought delusions. Okay, it's nothing yet. The third kind is the worst. There's so many of them. They don't even bother classifying them into major categories anymore. Just too many. Cái trần sa hoặc nó nhiều quá đi, không cách nào mà phân biệt ra từng phân loại nó được nữa. Nó quá nhiều loại đấy. Okay. All right. Now,
What does it have to do with us? Nó có từng cái trình độ khác nhau nha. Ordinary people like us, những cái người mà phàm phu như mình, we all have to climb through this first wall here. Mình phải trèo qua cái thô hoặc trước. Okay? We have to break through the coarse delusion before we reach first stage arhatship. Mình phải phá cái thô hoặc này mới đạt được sơ quả A-la-hán. Alright? And then the thought delusion, xong cái gì á? Cái tư hoặc này, okay, it's between second through fourth. Cái tư hoặc này nó đủ loại hết, thì từ nhị quả tới tứ quả. So in other words, if you want to make it to second stage arhat, you need to break a small set of thought delusion. Nói cách khác, muốn đắc tới nhị quả A-la-hán phải chặt một cái số nhỏ của cái tư hoặc. Tam quả thì phải chặt nhiều hơn nữa. The third fruition of arhatship is more of these thought delusions you need to get rid of. Okay, and the fourth stage arhatship is many more. Cái tam quả A-la-hán thì phải nhiều hơn, cái tư hoặc phải nhiều hơn, phải chặt nhiều hơn. Tứ quả A-la-hán thì nó nhiều hơn nhiều nữa. Từ tam quả, tứ quả, cái tư hoặc nó nhiều không thể tưởng được. Between the third stage arhat and the fourth stage arhat, the thought delusions are incomparable. That's why fourth stage arhat is very difficult to attain. Bởi vậy, cái tứ quả A-la-hán rất là khó. Oh, by the way, Pamela, arhatship is considered sagehood in Buddhism. Okay, a form of sagehood, meaning you have some wisdom. Before that, it's called ordinary people, meaning that you're confused. I mean, I'm confused. We are confused. Okay? Arhat is a sagehood. Okay? And there's first stage, second stage, third stage, and fourth stage. So fourth is the highest. Okay? Okay, so now the fine delusions, okay, refers to the second through the fourth stage arhatship. Cái tư hoặc này nó liên quan tới cái nhị quả tới tứ quả A-la-hán. Questions? Ai thắc mắc gì không? And finally, number 3, cái thứ ba, trần sa hoặc, delusions like dust and sand. Okay, refers to beyond arhatship. It's called three worthies. Cái trần sa hoặc này nó liên quan tới cái gọi là cái tam hiền. Hiền của hiền lạc đó. Hiền của đệ tử xuất gia của tôi đó. Meaning that it refers to the dharma that I call my left phone people, disciple, the xian. Okay. Regular people are called ru. Left phone people are called xian, refers to this. Nói cách khác, người đệ tử tại gia của tôi là mới nhập thôi, nhập là mới sơ quả thôi. Còn cái hiền là hiền phải đấu tranh với cái trần sa hoặc này. Okay, any questions? Right. Also, moving on, the 3 words, cái 3 chữ, in the sutra here, the 3 or 5 words from the sutra it means. Okay. Also represent the destruction of the 3 obstacles. Cái 3 chữ trong cái kinh này cũng tượng trưng cho cái sự hủy hoại của những cái chướng ngại. The 3 kinds of obstacles in life. Có 3 cái loại chướng ngại trong cuộc đời mình. First one is retribution obstacles. Thứ nhất là báo chướng. Number 2, karma obstacles. Thứ nhì là nghiệp chướng. Thứ ba là the third one is affliction obstacle. Thứ ba là cái phiền não chướng. Okay.
Obstruction meaning obstacles or obstructions are the things that prevent you from getting where you want to go. Chướng có nghĩa là nó chướng ngại cái quá trình đi đứng của mình. Mình muốn tới đó nhưng nó chặn mình lại không cho mình tới đó. Alright? They're classified into three major kinds of obstructions. Ba cái loại chướng. Okay? The first kind is retribution obstacles. Thứ nhất là báo chướng. What is retribution obstacle? Báo chướng là cái gì? Nghiệp báo của mình đó, it's your retribution that prevents you from getting there. Cái nghiệp báo của mình đó, nó không cho phép mình tới đó. For example, ví dụ. You hear that some people at the temple are cultivating Mahayana. Nghe nói cái chùa này đang tu hành gắt gao nữa. You go there to the temple and with the purpose of creating problems for them to prevent them from give them hassle and prevent them and from cultivating. Đó mình phá để tu không được. Okay? So far so good? Yeah? So mình tạo cái nghiệp như vậy, mình tới phá trường tu hành người ta. Down the road, when it's your turn to cultivate, trong tương lai, khi tới lúc mà quý vị tu hành, thì chuyện gì xảy ra? What happens? You have to undergo this retribution obstacles, meaning that somebody else will come and obstruct your cultivation, for sure. Tại vì trong quá khứ mình đã cản trở việc tu hành người ta. Khi tới lúc mình tu, phiên mình tu, thì sẽ có người tới cản trở việc tu hành của mình. Cái đó là chắc chắn. I guarantee it. It's called retribution obstacle. Cái đó là cái báo chướng. Let me give another example closer to home. Cho một cái ví dụ khác mà nó có thích hợp quý vị hơn. Okay. For example, you're competing for the same for that promotion at work. Mình đang làm việc ở cơ sở, mình cạnh tranh với nhau, giành giật nhau với cái được thăng chức đó, hai người giành giật nhau. Okay? And you go and obstruct the other person, spread rumors about the other people. Other person say he's a bad person, and you know he steals from the office supplies, brings it home, and then he's press all kinds of rumors so that person cannot get the promotion. You get promoted. Okay. Thành ra mình nói xấu người ta, bêu nhò người ta, để người ta nói xấu người này là đi vào hãng cấp đồ của hãng, mấy cái viết là mực với là mấy cái đồ trong văn phòng nó cấp đem về nhà xài, hoặc là bừa bãi, hoặc là xài xể của hãng. Bêu xấu người ta mang tiếng, bêu xấu người ta lăng nhăng vợ con là bỏ bê mà chỉ rượt đi lăng nhăng ngoài đời thôi. Và nó bị mang tiếng như vậy, cái người ta không được thăng chức. Okay, so you cause that person to lose his promotion, her promotion, and you in turn get your promotion. Rồi mình được cái chức đó. Right now you the winner. Bây giờ mình thắng đó. But for sure, in the future, you will have to undergo that retribution. Someone will come around and spread the same kind of rumors, similar kind of rumors that you are cheat, and you are careless about the company properties, and therefore you will not get the promotion. Chắc chắn sẽ bị quả đó. Okay, it's called the effect retribution. Okay, any questions?
Is it clear? You obstructed others in the past, now you get obstructed. To put it simply. Nói một cách giản dị, trong quá khứ mình đã cản trở người ta, thì bây giờ mình sẽ bị cản trở. This is where people wisdom, bởi vậy những người ta có trí huệ á, ta sợ tạo nghiệp dễ sợ lắm. They are afraid to cause problems. We confuse people, những người thông minh như mình á, người hiểu biết như mình á, không sợ cái chuyện tạo nghiệp. We're not afraid to cause, to create offenses. Because we figure we can work around it, right? Because we're smart. Mình cứ tưởng mình giỏi, mình thông minh, mình cái bất cứ cái chuyện gì, cái trở ngại gì nó xảy ra, mình có thể nghĩ phương pháp để mình đi quanh cái trở ngại, mình có thể đối phó với trở ngại được, đúng không? You all think like that. Wrong. Okay. If you succeed in obstructing others in the future, no matter how smart, no matter how brilliant you are, you will be obstructed. That's called retribution. Đừng có lầm lạc chuyện đó. Nếu như kiếp này, nếu trong quá khứ quý vị đã cản trở người ta, thành công trong việc cản trở người ta rồi, thì chắc chắn trong tương lai quý vị sẽ bị cản trở, mặc dù quý vị có thể thông minh, có thể tài ba, có thể giàu có chừng nào, vẫn bị cản trở như thường. Đó gọi là cái nghiệp chướng vì vậy đó. It's called retribution. You have to suffer the consequences. Is it clear? That's why the people with wisdom, they don't create offense. They're afraid of creating offenses. Bởi những người có huệ, người ta không tạo cái nghiệp, ta sợ tạo cái nghiệp. We confused people are afraid of the consequences. Mình người thường mình chỉ sợ khi mà cái nghiệp nó tới thôi. They say, oh, take it away from me. Heal me of my cancer. Heal me of my sickness. Tôi nói là tôi bệnh, thầy chửi cho tôi, cô chửi cho tôi, chứ còn đi làm cho biến mất đi. Chứ còn they don't look at the causes. Không muốn nhìn tới cái nhân. Okay? They fail to understand that what's happening to them today is because of a retribution of a prior offense. Họ không biết rằng cái chuyện mà khổ sở họ ngày hôm nay là tại vì kiếp trước đó họ làm cái chuyện khổ sở cho người khác, bây giờ bị khổ là ráng mà chịu. Chuyên môn đi hại người ta thì bây giờ bị bịp lại, bị hại lại, ráng mà chịu, không chạy đâu được hết. You cheat others, you steal from others, you have to undergo the consequences. No two ways about it. Okay? That's called retribution obstacle. In everything you do. Okay? Number 2, karma obstacle. Nghiệp chướng. What does it mean? Jimmy, what does karma obstacle mean? Don't fall asleep now, young man. You slept enough this morning. What's karma obstacle? You're the smart one. Left on the men's side. Oh. Shouldn't joke with text about smarts. What does karma obstacle mean? What does it mean, text? Well, no, I'm not sure how to define it. And you can't push in a situation that you can't. You better know about these things because when you try to do something, you have a hard time doing something, you need to recognize is it a retribution, karma, or affliction. Okay. Bất cứ mình làm chuyện gì á, mình thấy khó khăn, mình phải nhìn là cái khó khăn từ cái loại nào, cái loại báo hoặc là nghiệp, hay là loại phiền não. Mình không nhìn nó được á, mình không có đối phó nó được. You don't recognize them, you cannot successfully resolve these obstacles. Agree? So you need to understand these 3 things. Yes, what's karma obstacle? Nghiệp chướng là sao? Well, you don't have to. Well, let's say somebody like me. I kind of came to Los Angeles thinking I was going to become a big star. And I had the talent, I developed the material, and everything, but it never happened.
Never happened. I finally realized it's probably just don't have the blessings of the karma for it to happen. Yeah. You know? Yeah. Yeah. So that's, it took a long time to come to that conclusion. Yeah. Having to do that is nothing. Yeah, a lifetime, right? Before you realize that. Now it's too late. It's always Texas. The thing is, I don't know what the karma is. No, the karma means the karma means that the act of doing is not easy. For example, it's a heavy lift. It's very heavy. It's not easy to lift it. It's called karma. Karma meaning that the attempt, the work itself is not easy. The inertia. From inertia, you start the wheel rolling. It's a gradual process. It's not easy at all. Okay. Cái nghiệp chướng có nghĩa là cái công việc mình làm đó. Cái sự khó khăn từ cái công việc nó làm á. Có nghĩa chẳng như mình muốn cử tạ, cái tạ nó nặng quá, mình kéo không nổi. Mới gọi là cái nghiệp. Nghe rõ không? Hiểu rõ không? Is it clear? It's the nature of what you're attempting to do is very difficult. It's that not easy of a thing to do. Like lifting heavy weight. It's not easy. You have to realize that. It's not easy. Because for you to succeed, you better make sure that you have enough. You have what it takes. The machinery, the strength, the stamina, all those things. Okay? Without which, it becomes a karma obstacle that you cannot overcome. Okay? Cái nghiệp chướng có nghĩa là công việc mình làm nó khó khăn lắm, không phải là dễ đâu. Okay? Ai giống mộng quả ngưng muốn qua xứ này làm giàu thì làm giàu đâu phải dễ đâu. Đúng không? Khó lắm. Mình làm mọi người ta cũng chưa chắc là giàu nổi. Đúng không? Làm cuộc đời chưa chắc giàu nổi. Mua xổ số chưa chắc trúng nổi. Không có dễ. Cái đó gọi là cái nghiệp đó. Nghiệp chướng. Không dễ đâu. Giống cử tạ, cái tạ nó nặng quá, mình kéo lên nổi, nhấc lên nổi. Nghiệp chướng. Ok? Cái công việc của mình nó khó quá đi. Ok? Number 3, affliction obstacle. Thứ ba là phiền não chướng. What's affliction obstacle? Again, let me go back. Okay. Retribution obstacle. Nói lại. Cái báo chướng nghĩa là sao? Là tại trong quá khứ mình chướng ngại người ta, bây giờ người ta chướng ngại làm khó mình, làm khó làm dễ mình. In the past, we obstructed others. Now they come around and obstructed us as a payback. That's retribution obstacle. Is it clear? Chắc hiểu chưa? Okay. Number 2, karma obstacle. Cái nghiệp chướng là công việc mà nó khó quá đi. We chose an undertaking that's very difficult. It's probably a bit more than we can handle. Okay. Cái nghiệp chướng là cái mình chọn, cái việc làm, cái công việc mình làm nó khó quá đấy. Vì khi mình chưa đủ sức. Okay. Không phải là dễ. Cái thứ ba, number 3. Okay. Affliction obstacle is the nature that we are stopping ourselves. Okay. 1 or 2 are externals. 1 với 2 á là ở bên ngoài. Cái thứ ba là bên trong đó. Mình tự cản trở mình. We stop ourselves. He said, the heck with. Somebody's angry all the time. Can't learn anything. Yeah. The heck with this. I don't need this. Yeah. I don't need this. Okay. This is garbage. Yeah. Mình phiền não, mình tự chặn mình lại. Mình nói không cần làm chuyện này không xứng đáng mình làm. Không thèm. Nghe quen không quả ngân? Không thèm đâu. Không thèm. Tôi không thèm đâu. I don't care for this. We stop ourselves. Mình tự cản trở mình. Tại sao? Tại mình bị phiền não. Because we get afflicted. We stop ourselves. If you did not get afflicted, you will not stop yourself. Nếu mình không bị phiền não, mình không có tự chặn mình đâu. Mình tự làm phiền não, mình tự chặn mình. Our afflictions overwhelm ourselves.
từ bị cái phiền não nó chặn mình lại. Okay? Questions? And usually on the affliction obstacle, một khi phiền não, the nature of affliction obstacle is that we blame it on someone else. Cái phiền não thường mình bị cái phiền não chướng là khi mình bị phiền não chướng một cái là chuyện gì xảy ra? Thông thường là mình gắn lỗi cho người khác. Không thèm đâu. Tại bà nó xấu quá đi. Bà đã ác quá đi. Không thèm. Okay. She's so mean. I don't care for her. It's not worth it. Okay. No job is worth it. No money is worth it. Stop ourselves. Because of you. Okay. Make me sick. Okay. That's the nature of affliction obstacle. It's always someone else's fault, not ours. Okay. Cái phiền não chướng có nghĩa là khi nào cũng lỗi người ta, không phải lỗi của mình hết đó. Mà chính mình là người phiền não. It's someone else's fault, but we're the one who get afflicted. Lỗi người ta, mà phiền não của mình. Thấy tội nghiệp dễ sợ không? Như quả ngân vậy. Cái bà kia bà nói chuyện lấy nhiều quá đi. Bà nó nói chuyện tầm bậy tầm bạ, lá cà chuyện tầm bậy tầm bạ không à. Có tu hành gì đâu. Mấy chùa với cái cục dưới. The other lady, they gossip too much. They come to the temple, all they do is gossip. I don't want to come to a temple like this. Mấy chùa nó làm cái gì? Đúng không? Video tôi. Phiền não. Lỗi người ta hết. Someone else's fault. Okay? Questions? Anh thắc mắc gì không? I'm still having a hard time to figure out how come karma and retribution is a big difference. Isn't it all sort of related? No, they're entirely different things. Retribution because you obstructed others in the past, now you get obstructed. That's retribution. It's called nature of retribution. Karma is just is the nature of the task. Karma meaning the action. It's very hard. That's all it means. No more than that. Okay? Like you're trying to lift something that's too heavy for you. It's very difficult. The karma of lifting a heavy thing is very difficult. Is it clear? But how do we create it? No, you create because you chose the wrong project. You think you that hot, you're that good. Okay, you didn't realize you're more limited. You didn't know your limitations. So we're doing something beyond what beyond this, yeah. So unwise choice of project. Okay, even the dog is even limping. Tội nghiệp sợ. Cái chùa này dễ sợ. Các bác nghe qua này. Con chó nó đứng dậy nó cũng cực khỉnh nữa. This is a horrible temple. Look at that. Everyone is limping. Everyone's legs hurt. Dễ sợ. Con chó mà đi cập mình muốn giật mình. Ủa sao con chó mà nó ngồi thiền hồi nào vậy? I always look at it. Since when does he meditate? Yeah. Is that the same example? I'm just thinking of an example like he's a musician. Yes. And I was in the medical field. And I think sometimes maybe if I took the wrong career, then maybe it was too hard for me to do. Yes. Way too hard for you to do. Yeah. Can't handle it. Yeah. Yeah. So is that telling me then that I should do something because that was too hard? I should blocking, I should find something better? No. You can find something better or you become stronger, become better at it. Right? That's all there is to it. Right? Either you abandon that, go somewhere else, try something else, or you stick with it, but you say, I'm not going to do this until I build some muscles before I want to lift again. Make sense?
So that's what you see. When you need to recognize the nature of difficulty. Okay. You know, funny thing in the text is that he stood up and he was limping. I said, "Oh my God, man, this temple is so bad. Even dogs now, the dog's legs even hurt. I know you guys' legs hurt. It that makes sense, but you scary." He's gimpy. Okay. So thank you. I'm worried. You can't, you know, you can't go extreme about this. You know, dogs are dogs. You have to give them a break. You guys don't deserve any breaks, but you know, I'm gentle to animals. Quý vị mà ngồi đây mà nghe pháp mà chân đau là tôi không có thương hại gì hết á. Để con chó đứng dậy mà chân nó đau tôi thấy tội. Okay. Anyone else? Ai thắc mắc gì nữa không? 788. 788. 3 words from a sutra, Earth Store Sutra, 3 chữ trong cái kinh Địa Tạng này, also represent accomplishment of 3 kinds of wisdom, tượng trưng cho cái sự thành tựu của 3 cái loại trí, tam trí. Okay, wisdom of the way, all wisdom, wisdom of all modes. Đạo chủng trí, nhất thiết trí và nhất thiết chủng trí. Okay. Okay, you don't know what those are. Quý vị không biết cái này đâu. Let me tell you briefly. Wisdom of the way is wisdom of bodhisattvas. Cái đạo chủng trí là cái trí huệ của ngài mấy ngài Bồ Tát. The all wisdom, nhất thiết trí này là trí huệ của ngài Văn Thanh. Thanh Văn. Okay, this is wisdom of the arhats. Okay, bodhisattva is a little bit higher wisdom level, wisdom of the arhats. By the way, Pam. So don't worry about the words. Eventually you catch on in 6 years or so. You know, no need to worry. Just hear. The thing about listening to sutra lectures is listen. Don't try to understand too much. Whatever you understand, understand. You don't understand, ask. You don't understand, even after you given an answer, it's okay. Okay. Eventually it sinks in, it seeps in, permeate bit by bit. It takes time. It's no rush. Okay. It's like farming. You plant the seeds. Eventually, when the conditions ripen, then it sprouts. There's nothing you need to worry about it. Okay. The important thing is seed planting, not false thinking about when it's going to sprout. It's not important. It will sprout when it's time for it to sprout. Okay. All wisdom is that of the arhats and the pratyeka Buddhas. And finally, wisdom of all modes. Thứ ba là cái nhất thiết chủng trí, là cái trí huệ của Đức Phật. Buddha's wisdom. Bác Thân Hương nghe rõ chưa? Biết Huệ tới đại học Huệ hiểu đó, về nó là tao có biết 3 cái loại Huệ, tụi bay biết không? Huệ Thanh Văn tao cũng biết, Huệ Bồ Tát cũng biết, Huệ Phật cũng biết nữa. 3 tên nó khác nhau. These are 3 level of wisdoms or clarity of mind. Cái Huệ có nghĩa là cái trí mà nó sáng suốt. You don't have wisdom unless your head is clear. Huệ có nghĩa là óc mình phải sáng suốt mới gọi là huệ được. Okay, meaning you're free of all these delusions. Nói cách khác, mình không bị những cái hoặc này. You're free of these delusions up here. Is it clear? You cannot call yourself as a wise person unless you're free of these delusions. You don't say that because I read 10 books on Buddhism, or I read 100 books in Catholicism. That means I know my stuff. No, you may know your stuff, but you're still confused like her. Okay, đừng có nói rằng cái huệ là tại mình chỉ có huệ khi nào mấy cái hoặc này nó biến mất mới gọi là cái huệ được. Quý vị nghe rõ ràng chưa? Không phải là đọc cuốn sách. I remember my ex-sister-in-law, they're intellectuals. My brother and my sister-in-law are intellectuals. Cái cặp gia đình tôi, cái cặp ông anh đó là họ là người trí thức, thích đọc sách dễ sợ. When they heard about I went to Buddhism, khi mà nghe nói tôi nghiên cứu về Phật giáo, they immediately went home, got to the library, go to the bookstore and bought, like 20 books on Buddhism. Họ về lập tức đi mua 20 cuốn sách về Phật giáo, đọc từ đầu chứ cuối. They read all 20 of them. They say, I'm ready for you. Let's talk about Buddhism.
Sounds familiar? Đọc 20 cuốn sách xong rồi nay hiểu Phật giáo rồi, ngồi yên mình bàn chuyện Phật giáo được không? Người ta như vậy đó. Hoặc or somebody was into university, hoặc là người khác tới một cái đại học, they got a degree in Buddhism, họ lấy một cái bằng ra bằng Phật giáo học. So, tôi biết Phật giáo học rồi. Now I understand about Buddhism. They understand Buddhism, but they have no wisdom. Họ biết Phật giáo, điều đó họ vẫn còn bị những cái hoặc này, họ không thấy được. They're still confused. They have no wisdom whatsoever. Okay? They have knowledge, but no wisdom. Có cái học thức, nhưng không có trí huệ. Hai cái nó khác nhau nhiều vậy sao? It's two different things, two entirely different things. Agree? Be clear about it. And this is the sad state of Buddhism nowadays. Cái trạng thái này là cái chuyện rất là đáng tiếc trong cái nền tảng Phật giáo bây giờ. Nowadays, you know what? The young monks and nuns, ngay thời buổi này, mấy cái người sư với ni cô trẻ, their aspirations in order to serve Buddhism, cái nguyện vọng họ để muốn phục vụ cho Phật giáo, they go to university to get a degree, tới vào đại học để học ra cái bằng về Phật giáo, a degree in Buddhism, and they become very famous lecturers in Buddhism, by the way. Có nhiều người thầy, mấy nhà sư cô đó học ở trường đại học nổi tiếng lắm, học ba này nọ, học ra bằng tiến sĩ, thạc sĩ, tiến sĩ, ra giảng kinh rất là hay, rất là nổi tiếng. They become very good lecturers, very famous lecturers in Buddhism, because they know so much. But guess what? They're confused like heck about, they have this view confusion, they have this thought confusion, they have confusions like, delusion like blood and sand, they have no wisdom whatsoever. Để cái tội nghiệp đó, họ là kiến hoặc có đầy đầu hết, tư hoặc cũng còn quá nhiều đấy, trần sao hoặc là khỏi còn nói tới nữa. Mà họ là cái tiêu chuẩn để tu hành bây giờ, cái đời mạt Pháp này. They became the standard for the monks and nuns nowadays. Bây giờ họ chạy theo cái kiến thức, chứ không phải chạy theo cái trí huệ nữa. They chase after knowledge, not wisdom. Okay, it's very sad. Breaks my heart. Okay? So, you cultivate, you learn Buddhism, mình tu hành, mình học Phật Pháp để làm cái gì? The ultimate objective of Buddhism or studying Buddhism is to unfold your wisdom. Cái mục tiêu cứu cánh của cái việc tu hành của việc Phật giáo, học hỏi Phật học là để mở trí huệ, nhưng mà phải mở cái kiến thức, not to open your knowledge, not to increase your knowledge, not about understanding. It's about figuring out a way, learning a way to unfold your inherent wisdom, not your knowledge. Knowledge is garbage. Okay? Cái kiến thức là cái vọng tưởng, cái trí huệ mới là thiệt, trí huệ mới là mới có giá trị, còn cái biết nó không nhầm gì hết. Bác nghĩ cho coi, bác biết, bác học thêm nữa, biết mà học 10 năm nữa thì bác cũng phải lo đi rồi. 10 năm rồi học có bao nhiêu, kiến thức được bao nhiêu. Okay. Người ta không hiểu cái chuyện đó. Bác lớn tuổi bác thấy được cái sự cấp bách của cái thời gian mà nữa không. Còn người ta bỏ cuộc đời ra, tu để học cái kiến thức thôi, ta không mở cái huệ. Lạc đường không thể tưởng, lầm lỗi không thể tưởng được, nghèo nàn không thể tưởng được. Đi tìm cái kiến thức, đi tòng cái kiến thức, mà không tòng cái trí huệ. Biết cái làm cái gì kia, biết cái chừng đó thôi, biết để nói thôi, chứ còn đâu có sử dụng được. Cái huệ mới sử dụng được cái sự mình mới giải quyết được cái vấn đề nan giải của mình. Còn cái kiến thức nó đâu có giải quyết được đâu. The knowledge does not solve the problems, your problems. It's the wisdom that enables you to solve your problems. Agree? Okay?
It's wisdom text. It's not about knowledge. You want to learn about Buddhism? You're seeking after knowledge, my friend. You know, you're chasing after the wrong thing. You need to use that for the objective of unfolding your wisdom. Then it makes sense. Okay? All right. Finally, time is up. 3 giờ rồi. Chắc sắp hết giờ rồi. Okay, I need to stop here. Also represent finally the perfection of 3 virtues. Nó tượng trưng cho sự viên mãn của 3 cái loại đức. The virtues of the Dharma body, pháp thân đức. A prajna virtue, bát nhã đức. A liberation virtue, giải thoát đức. Oh, I have a typo here. Excuse me. Okay, got it. Okay, so I have a typo in Vietnamese. I just corrected that. So the 3 virtues of Dharma body, prajna, and liberation. Okay, now the thing about wisdom, cái chuyện đặc biệt ở cái huệ như vậy nữa. If you have wisdom, nếu quý vị có huệ, thì có chuyện nó đặc biệt nó xảy ra. The natural thing happens. You become virtuous. Có huệ tự động mình thành có đức. Nó song song với nhau. It's in parallel. Okay? Wise people are very virtuous. Cái người mà có huệ đó, ta có đạo đức dễ sợ. Rất có đạo đức. Ta hiểu cái sự quan trọng của đạo đức. Còn cái mấy người mà không có huệ đó, không có đức. Those who have no wisdom are not virtuous at all. Okay? In particular, when you perfect your virtues, nhất là khi cái vị mà tu đức đến cái trình độ mà nó vẹn toàn rồi, you accomplish these types of virtues. Mình đạt được cái loại đức này, 3 cái loại đức này. Dharma body, cái là pháp thân đức. You have the virtue of the Buddha. Cái đức này của đức của Phật, pháp thân của Phật. Meaning that, what does it mean? I never explained this before. Chứ bây giảng chuyện này, ngày nữa mới giảng cho quý vị nghe. So the first people hear about this explanation. This is I'm making it up. Okay, it's not written anywhere. Quý vị đọc sách không có chỗ nào giảng cái phần này hết đó. Tôi ngày nữa tôi mới nổi hứng tôi nói cho quý vị nghe thôi. Okay, maybe just my trying to impress our first time student Pamela here. Chắc ngày này chắc là thị oai với cái bà mới tới đấy, chắc là mình giảng cái này mà chưa bao giờ ai giảng hết. Không bao giờ có sách nào giảng hết. Okay? So let me try to impress Pamela for see how far I can go here. Okay? Coi thử là mình đi diễn cái bà này mới tới. What's the virtue of Dharma body? Cái đức này của pháp thân nghĩa là gì? Có thể biết nghĩa cái gì không? What is Dharma body virtue? What is that? It's a virtue that is universal to everywhere in the universe. Everywhere. For example, what we hear texts considered to be virtue in the U.S., okay, is not a virtue in Cuba. It differs. Whereas the Dharma body virtue is something that's virtuous everywhere. Does it make sense? Okay. Cái pháp thân đức nghĩa là sao? Pháp thân đức có nghĩa là cái đức mà nó có tất cả
nó gọi là cái đức, chỗ nào cũng gọi là cái đức hết. Chẳng như cái đức ở cái xứ Mỹ này á là cái loại đức khác cái đức ở xứ Trung Cộng, xứ Tàu, nó khác nhau. Okay. Cái pháp tăng đức này, cái đức này chỗ nào nó cũng gọi là đức hết, không thể nào gọi là cái chữ xứ Mỹ là đức mà bên Tàu không phải là đức. Okay. Hoặc là cái đức is not a kind of virtue where it's only virtuous for men and not for women. Okay. Và đức này, pháp tăng đức này không phải đức mà chỉ cho người đàn ông, không phải cho người đàn bà. Đàn ông đàn bà gì cũng là đức hết. Is that clear? It's universal to everywhere. It's everywhere. Okay. Cái đức này nó gọi là đức hết tất cả mọi nơi. Number 2, prajna virtue. Thứ nhì, bát nhã đức. Là gì? Is a virtue of the truth. Bát nhã là cái đức của cái sự thật. The truth is virtuous. Cái sự thật á, nó có đức dễ sợ lắm. If you live your life in a truthful manner, it's a life of virtue, isn't it? Nếu mình sống cuộc đời mình trong sự chân thật, mình sống trong cái đức đó quý vị. Đồng ý không? Okay? Not only the truth, but the truth of emptiness. Prajna, the truth of emptiness. Không phải chỉ sống trong cái sự thật không, cái sự thật là sự thật đặc biệt. Sự thật này là của cái không. The truth of emptiness. It's called the virtue of prajna. Okay? Nếu quý vị thấy được cái không của bát nhã, okay, thì quý vị có đức. If you can see emptiness, prajna emptiness, if you look at me and you see me as empty, then you have virtue. Múa. Như quý vị nhìn vào thầy, nhìn vào tôi và nói thầy này là không, thì quý vị có đức. Làm vậy được không? See? Đâu có đức đâu. Bây giờ làm, see, you can't do it right now because you lack virtues. Think about it. What's virtuous about seeing me as empty? Quý vị, nếu quý vị nhìn tôi mà coi tôi là không, cái gì có đức gì ở trong? What's virtuous about it? You forgive me for my stupidity, my inadequacies. Nếu quý vị thấy tôi không rồi thì quý vị còn chấp tôi làm gì? Nói thầy này là không mà, thế ông làm bậy thì cũng tha thứ cho ông là không mà, đúng không? Cái không làm bậy đâu có sao đâu. You look at me, you see my stupidity and say this guy is stupid. He's empty anyway, so it doesn't matter if he's stupid or smart. Đúng không? Thì nói ông là không rồi thì ông có thông minh thì cũng chừng nữa thôi, mà dốt cũng chừng nữa thôi, mà là không mà. Nó đức dễ sợ như vậy. That is true virtue right there. You buy that? Đồng ý không? Gọi là đức không? Right? No discrimination. No discrimination. You say? Yeah, it's no discrimination. Doesn't matter. You're empty anyway. Okay? There's no need to differentiate. Okay? Therefore, you're no longer creating offenses. Mình không phân biệt nữa, mình không tạo nghiệp nữa. Không hại người ta được nữa. Right now, we're creating offenses because we are discriminating. Bây giờ, mình đang tạo nghiệp tại mình đang còn phân biệt. You think it's better this way and not the other way. Mình nghĩ cái này hay hơn cái kia. Cái này đúng hơn cái kia. Cái này lợi hơn cái kia. Okay? Okay, so you see something is better than the other. Something is more profitable than the other. Okay? Something is more righteous than the other. Therefore, you create offenses against the one you discriminate against. Tại vì mình phân biệt như vậy, thành mình tạo nghiệp cho người mình đang bị mình đi. Đúng không? Nó dở thì chặt nó đâu sao đó. Nó con chó mà, đánh cái pop. He's a dog. Let's hit him, right? He's only a dog.
Lack of virtues. Cái tâm phân biệt mình thiếu đức. You discriminate against friend and foe. Mình phân biệt giữa người bạn với người thù. Thiếu đức. No virtues. Dễ sợ không? See how unvirtuous of a life you lead, Kim. Thấy cuộc đời của Kim thấy thiếu đạo đức dễ sợ không? Okay, number 3, liberation. Liberation virtue. Giải thoát đức. Tại sao giải thoát mà là đức? You liberate living beings suffering. That's why it's called virtue. Mình giải thoát cho chúng sanh, giúp chúng sanh thoát được cái đau khổ, cái thống khổ của chúng sanh mới gọi là đức chứ. If they don't suffer, they don't need your help, they don't need relief from you, then you have no virtue, right? Virtuous is to be able to liberate them from their own sufferings. That's called virtue. You're helping someone. Đức là tại vì giải thoát là tại vì giúp chúng sanh thoát được cái khổ, thống khổ của người ta mới gọi là đức chứ. Nếu mà người ta không khổ thì đâu cần mình cần giúp đâu. Đức là tại mình giúp người ta mới gọi là đức, chứ còn mình không giúp thì sao gọi là đức được? See that, Pam? See, that's the meaning of life. You try to help others. That's called virtues. You cannot say, I don't want to help them too much because it hurts me. No virtues. Nếu mình sống cuộc đời mình nói là mình không thể giúp quá, tại giúp quá thì mình sẽ bị hại. Như vậy mình thiếu đức. Giúp thì giúp thôi. When you help, you help. You don't measure. Okay? You help until you break. Giúp cho đến khi mình gãy luôn. Đó là đức. That is virtue, by the way. But then, if you're smart, if you have wisdom, ngược lại, nếu quý vị có huệ, when you know you're helping, in a virtuous way until you break, mình giúp người ta đến lúc mình gãy luôn á. Nếu mình có huệ, mình tới, mình kiếm cách để mình chữa cái gãy của mình. You have wisdom, you find a way to heal yourself. You don't keep on going like that. If you keep going like that, then you have no wisdom whatsoever. Nếu mình biết mình giúp hết sức người ta đến lúc mình gãy luôn, mình tiếp tục giúp á, thì mình thiếu huệ. Mình giúp người ta khi mình gãy, mình kiếm cách mình gỡ cái gãy mình trở lại mình giúp. You have to fix yourself first before you come back and help them. Is it clear? That is wisdom. Mình giúp người ta đến khi mình gãy nó gọi là đức. Nhưng nếu như mình tiếp tục giúp người ta như vậy là thiếu đức, thiếu huệ. Okay? Thành mình biết mình gãy rồi, mình rút lui, mình kiếm cách mình chữa cái gãy, mình mở cái huệ mình ra để gỡ cái gãy của mình, xong mình trở lại mình giúp người ta lại. You come back and help them again. And that's what a good person does. Does it make sense? It's called virtue. It's called liberation virtue. Và đó là giải thoát đức đó. Because let me tell you, when you engage in this, let me warn you, give you a warning. When you cultivate liberation virtue, you will break yourself. Khi quý vị tu cái giải thoát đức này, quý vị sẽ bị sẽ quỵ, đuối, sẽ bị đuối, chịu không nổi. Biết đuối phải rút lui. You break down, you need to know you have to withdraw. Okay? Does that help? Yes. Okay. Impressive, huh? It's called wisdom and virtues. Ngày người tới mình loè loẹt cho nhau thấy cái sự hiểu biết về Phật giáo của mình. Cam đoan cái vị kiếm này trong sách có I guarantee you can find this. You cannot find this anywhere in Chinese or English. Like Vietnamese, I don't care. Because I just made it up. Cam đoan cái vị kiếm này ra tại sao vậy? Bất cứ cái vị kiếm sách Tàu, kiếm sách Anh là kiếm sách Việt là cái gì đó kiếm ra tại sao vậy? Tôi mới chế ra ngày hôm nay mà sao kiếm ra đây? Okay? It's called an artist
inspiration. Cái đó gọi là sao? Gọi là cái người nghệ sĩ bỗng nhiên nổi hứng lên, sáng tác ra bài nhạc mới. I just invented a new song. I just wrote a new song. Okay? Because I went through this at least 1,000 times, at least 100 times. Tôi đọc cái này cả 100 lần rồi đó. I never saw any explanation of this. That's why I can say, I can categorically tell you that there's no books on this. Okay. Đọc cái này cả trăm lần rồi, đọc về cái pháp thân đức, bát nhã đức, giải thoát đức rồi, không bao giờ cái nào giảng chứ tôi đó. Ngày nay tôi mới chế ra tôi nói chuyện chơi vậy thôi. Okay. All right. Today we went through 2 slides out of 1,500 slides. Okay. Ngày hôm nay mình giảng qua 2 cái tấm này. Và trong cái bài giảng cái bài kinh Địa Tạng này tôi có 1.500 cái tấm này. Okay. I promise to be a little bit faster and go a little bit further next time around, okay? Lần sau hy vọng tôi sẽ cố gắng giảng lẹ hơn một tí. But again tomorrow I go into the Pure Land approach, the Body Light International, the BLI Pure Land platform. Do come and listen, okay, and ask questions. Ngày mai sẽ giảng về cái pháp môn tịnh độ của 4 tự. Mời quý vị thỉnh mời quý vị tới nghe để mà hỏi. It turns out có cái cô Lan mà cô mới tới học tịnh độ đó. Ngày mai mà cô có duyên mời cô Lan tới nghe để cô hỏi có thắc mắc về tịnh độ. Mình tu tịnh độ mình khác chỗ nào. So I know cái cô Lan đó là Chủ nhật cô phải tới làm công quả cho chùa khác. Tôi nói đặc biệt ngày mai thôi. Ngày mai because tomorrow this lady here goes to another temple to cook for the entire temple. And I said she's been doing that for a long time now. I said just for tomorrow. Ngày mai đặc biệt thôi. Xin nghỉ một ngày thôi để nghe. Just go to come here, take one day off to come here, so that she has a chance to ask questions about our Pure Land, because she came to this temple, wanted to learn about the Pure Land. Anyway, if you have people who want to learn, who are curious about Pure Land Dharma meaning method, our approach, then invite them to come tomorrow afternoon to listen to the Amitabha Sutra lecture in the occasion of Amitabha Buddha's birthday. On Friday, that's why I'm explaining our platform. Tại vì thứ Sáu vừa rồi là cái sinh nhật của Ngài A Di Đà Phật. Amitabha Buddha, by the way, is my favorite Buddha. Ngài A Di Đà Phật, Ngài Phật mà tôi thích nhất. Okay, that's why I'm taking this opportunity to explain our. See, he's limping again. It makes me feel guilty, you know. Okay. Is that okay? Can we stop here today? Ngừng lại đây nhá. Okay. 788. Okay. Tại ngày mai, cái gì mà ai mà có quen ai đó muốn biết về cái pháp môn tịnh độ đó của 4 tự của chúng mình á thì mời họ tới, thỉnh tới nha. Okay. Okay, let's do the transference, and then we can go off on our merry way and do whatever you want. Okay. Ngày này giảng được 1 trang luôn. I went one page. You see my notes. Thấy tôi. See, one slide here has these many notes. One slide, second slide, and that's the next slide. See, there's no explanation on the 3 virtues. Thấy không? Thấy không? Không có kiếm chỗ nào có giảng về cái 3 cái đức này hết. Ngày này mình mới chế ra thôi. Okay. One page ngày hôm nay, one day ngày hôm nay giảng được 1 trang. Okay. Progress.